Nào có lưng. Cái mì có củ vậy nào không có củ lên bán mấy đầu. Rồi hùng bén của mì hồi trồng 2 năm, bữa nay 2 năm rồi không có củ. Mấy đồng mua thuốc uống mà. Tại mấy củ về làm sao một bén. Rồi nó được như vậy. Cái này cũng bén được. Cái này ai mua. Ôi. Để tiền đâu mua thuốc. Hết thuốc người là thôi chứ. Thăm thử đời khó khăn
có biết bên mình còn ai, có người mượn đỡ ít đồng đi mua thuốc, giờ biết mượn ai đây. Xa cơ mới thăm tự đời, khó khăn mới biết bên mình còn ai. Ông bài xưa nói cũng đúng, ở gần chòm xóm còn đi vay đi mượn, một hai ngày làm có mình trả, giờ giữa rừng giữa núi vậy. Ôi. Hơn 2 năm rồi, tính ra là coi như 27 tháng. Đúng rồi. Ấy. Một trăm là 100, không có 100 cái gì. Cắt trà, cắt mấy bó trà, cắt mấy bó trà nữa bán.
dây kiếm dây bó lại đi. Đất hả mày? Đấy, từ đây đó.
bữa giờ khách cho ông cụ được mấy tỏi rồi hả ông cụ? Mua hộ trà đi cô. Mua trà. Năm ngàn, 5.000. Phải nhanh nhanh chứ không rõ ràng có vô đúng rồi. Bữa này cũng sau được bán lên. Nó quay hình chút xíu. Cảm ơn nha. Cái này không có, con lấy cái khác nha. Không có là nó gần nhau. Là nó y hệt như vậy nhưng mà hạng khác. Hạng. Không, quả lắm. Y như nhau. Ơi lần này còn 2 vị của ông một vị danh này còn 2 vị. Dạ 2 vị. Đủ à, y như nhau. Ông uống là con về lại hàng. Dạ 34.